Chương trình này được bảo trợ bởi Family Joy, tổ ấm y tế của mọi gia đình, 714 898 0765. Hi, welcome to the OC Health and Education Show on Little Saigon TV. I'm your host, Julie Yip. To us, OC stands for community because we believe that our community is stronger when we come together. We thank you for joining us each Tuesday evening on channel 56.10 and on Wednesday morning. As you know, this is a bilingual English and Vietnamese program dedicated to educating, empowering, and inspiring our community. And on our show today, we have two very special doctors to talk about Parkinson's disease and spasticity. That's Dr. Daniel Trung and Dr. Khong Trung. Julie kính chào quý vị khán giả của Little Saigon TV trong chương trình Kiến thức y khoa gia đình và xã hội. Chương trình Kiến thức y khoa gia đình và xã hội là chương trình OC Health and Education. Julie cảm ơn quý vị khán giả đã theo dõi chương trình mỗi thứ ba với thứ tư ở trên đài 56.10. Chương trình đây là chương trình song ngữ. Julie hy vọng nói về thông tin rất là quan trọng cho quý vị khán giả hôm nay. Hôm nay Julie mời được hai bác sĩ rất là nổi tiếng về trong Parkinson disease và hôm nay mình có thời gian nói chuyện về spasticity. Đó là với bác sĩ Daniel Trung với bác sĩ Khong Trung. Thank you so much, doctors, for coming to the show. Welcome to the show. Thank you for having me. My name is Dr. Khong Trung. I'm a neurologist in Fountain Valley. I work at the Trung Neuroscience Institute with Dr. Daniel Trung. I did my training in Syracuse, New York at Upstate University and fellowship training in clinical neurophysiology at Loma Linda. And I've been practicing for 5 years in the community. Wow. And we have that in common, Loma Linda University. I went to Loma Linda in the 90s, so it feels like it's so long ago. But it's a great institution to learn, and I mean, it's very high in depth in the training. But I know you have right next to you Dr. Daniel Trung, and Daniel Trung is a wealth of knowledge. Dr. Trung, welcome to the show. Chào Julie, kính chào quý vị khán giả. Tên tôi là Daniel Trung. Tôi tốt nghiệp tại Tây Đức, xong sau đó chuyên khoa tại Đức, tại Anh, tại Columbia University New York, rồi làm việc ở Winstead University và UCI trước khi ra làm văn phòng Orange County và làm phòng thí nghiệm ở Long Beach Hospital. Wow, cảm ơn bác sĩ đã chia sẻ rất nhiều chi tiết về cái công việc của bác sĩ. Hôm nay Julie có thời gian nói chuyện với hai bác sĩ. Trước nhất là hai người Dr. Trung, mà thì Julie muốn nói chuyện với Dr. Khong trước. Dr. Khong, I want to know what motivated you to become a neurologist? I like I have an interest in neuroscience. Okay. And then, so that translates to neurological diseases. And so that was really what started that. Parkinson's disease is probably one of the first diseases that I had a interest in terms of the disease, the patient, and the treatment of it. And so that led me to be a neurologist. Okay, well, thank you so much for sharing that part. Thưa quý vị khán giả, hôm nay Dr. Khong chia sẻ với mình là neurology là một cái nghề nghiệp mà bác sĩ chọn. Trước nhất là bác sĩ đã muốn hiểu thêm về giúp nhiều bệnh nhân về Parkinson. Và Julie thấy đó là hôm nay là mình có nhiều thời gian nói chi tiết thêm về bệnh Parkinson với spasticity. You know, Dr. Daniel, when we talk about Parkinson's disease and we're talking about neurology, you know, there's so much training that comes along with it. I know you have decades of training. How would you motivate a young person, you know, to get into the medical field first of all, but specifically going to this route? Well, evaluating a challenge, tất cả mọi thứ là một cái thách thức. Khi mình nhìn nó là một thách thức như một bài toán á, thì không bao mình get bored và mình có thể làm cho một người khác cảm thấy bị kích thích về cái đó. Thành thường tôi tìm cách là nhìn mọi vấn đề về cái hướng mà mình có thể giải quyết được. Cái nào giải quyết được thì mình tìm cách giải quyết trước cái đó và đi từng bước một. Thành mỗi thứ này đều là một, tôi không biết cái này đi quá xa, là mọi thứ này đều là một bài toán hết. Dạ vâng. Cái hay làm sao mình cắt cái bài toán là nhiều cái bài toán nhỏ hơn để giải quyết từng cái bài toán nhỏ một trước, rồi cuối cùng cộng nó lại. Thì neurology nó cho phép tôi làm những cái chuyện đó.
Tại Julie thấy là thường ở trong cộng đồng Việt Nam của mình á, mình nhỏ lớn lên mình nói bố mẹ khuyến khích mình học ngành y, thì thiệt ra Julie cũng mẹ nói lại đi học kỹ sư bác sĩ, mà Julie vô nghề speech therapy, rồi nhiều gia đình cũng nói speech là cái gì, mà hồi nhỏ Julie không biết nói tiếng Việt Nam, không biết giải chi tiết ra, mà Julie nói cái nghề đẹp đây con chuyên môn ăn uống với nói chuyện. So you know, like bữa nay Dr. Khang cũng biết nói tiếng Việt Nam, mà Dr. Khang chia sẻ đó là lúc mà bệnh nhân tới, Dr. Khang cũng nói tiếng Việt, mà hôm nay là cho Dr. Khang muốn nói tiếng Anh, tại mình nói nó rõ hơn. Mà Julie cũng nghe Dr. Chân nói đó là lúc mà mình vô nghề nghiệp đây, neurology, mình có giải quyết nhiều cái bệnh của bệnh nhân mình nó chi tiết hơn, phải không bác sĩ? Yeah. Có thể nói như vậy. Chính tôi vào cái đó vì nó là coi đó như một bài toán đố. Mình có cái challenge. Now, you know, so as far as going into the field of medicine, how does your family feel when you became a doctor? What is their initial response? I think they were relieved that I picked up a job. So I think that was their focus. So, yeah. Because I know, you know, today we're hoping to make sure that we put more focus on you, Dr. Khang. And the reason, and I love what Dr. Chung said, was that, you know, he's been in this field for a long time. But it's about time to pass the baton and make sure that the future generation can continue his legacy. What do you think the legacy is for the Trung Neuroscience Institute to help specifically the Vietnamese community and the Parkinson neurogenic disorders? I can only hope to do half of what Dr. Trung does. But the Trung Neuroscience Institute is a neurology office. We're neurologists. So in terms of helping the Vietnamese community, a lot of us speak Vietnamese, and to help guide our patients in regards to neurological diseases. Neurological diseases are not common relative to high blood pressure and things like that. And people may not know much about Parkinson's disease, spasticity, or those type of diseases. And so a part of our job is to be there to help them. The Trung Neuroscience Institute is probably more well known due to Dr. Trung and his work with Parkinson's disease, spasmodic dysphonia, dystonia, and those type of diseases, and that where we can help the community in regards to those diseases there. We also do clinical research trials as well. And so we are involved in clinical research studies involving now Parkinson's disease, cervical dystonia, and also upper limb spasticity. So we do a lot of things, and we are trying to, and all of this was started by Dr. Daniel Trong, and it's now 4 other neurologists who are trying to replicate what he does on his own. Okay, that's wonderful. Well, thank you so much, Dr. Chung, for doing so much to help with the field of Parkinson's disease, and also even with my field in speech pathology, knowing that you helped pioneer or start the Spasmodic Dysphonia Institute or the organization. Thưa quý vị khán giả, hôm nay Julie có thời gian rất là đặc biệt nói chuyện với Dr. Khang, với Dr. Trung, Dr. Daniel Trung. Hôm nay mình có hiểu chi tiết về cái lý do tại sao họ làm trong nghề đây, với cái khả năng của họ để giúp cho cộng đồng Việt Nam của mình. Trước nhất, trên cái Trung Neuroscience Institute là một cái trung tâm mà giúp bệnh nhân về specialty về neurology. Dr. Khang có chia sẻ đó là cái Neurology Institute đây á, là một cái trung tâm mà Dr. Trung tạo ra. Mà tại Julie đặt một câu hỏi đó là tại sao mình phải tiếp tục làm cái công việc đây, là làm sao mình tiếp tục làm cái công việc đây, là tại mình thấy là rất nhiều người cần giúp đỡ về cái phần đây. I think that what you guys do for the community is so specialized, and I think one of the things we also have to do is make sure that community learns more about what it is that you do. How do they learn more about your organization or the institute? Is there a website or information that they can learn more about, where they can get some information? We have a website that has profiles on our doctors and also the services that we provide, and they can look at that if they're interested in coming to see us. Okay.
Well, after commercial break, we'll definitely have a lot more opportunity to learn more about the institution and all the services you provide. Julie cảm ơn quý vị khán giả của Little Saigon TV. Sau phần quảng cáo, chúng tôi sẽ tiếp tục nói chuyện với Dr. Daniel Trung với Dr. Khang Trung. Cảm ơn quý vị khán giả của Little Saigon TV. Chương trình này được bảo trợ bởi Family Joy, tổ ấm y tế của mọi gia đình, 714 898 0765. Hi, welcome back to the OC Health and Education Show on Little Saigon TV. I'm your host, Julie Yip. Today on our show, we're here to talk about spasticity, Parkinson's disease, and a lot of neurogenic disorders that the Trung Neuroscience Center is able to help out. Julie Yip kính chào quý vị khán giả của Little Saigon TV trong chương trình Kiến thức, y khoa, gia đình và xã hội. Hôm nay Julie có thời gian nói chuyện với Dr. Khang and Dr. Trung của Trung Neuroscience Institute. Đó là một cái trung tâm mà giúp cho rất nhiều bệnh nhân có nhiều cái khó khăn về Parkinson, spasticity, vân vân, có nhiều cái bệnh khác. Thank you so much for being on this show today. We had a great opportunity to learn more about who you are and why you chose this given field. I want to know about the clinic itself. Can you tell us a little bit about where it's located and how a family or the community can access the programs? We're located at 9940 Talbot Avenue in Fountain Valley. There are 5 neurologists that work there. 3 of us speak Vietnamese. And we're open Monday through Friday. We see general neurology, but also movement disorders. So we see people for headaches, seizures, peripheral neuropathies or nerve diseases. We see Parkinson's and movement disorders. Dr. Trung sees patients with spasmodic dysphonia, but we also have another movement disorder doctor, Dr. Deepmala Nandanwar, who also sees movement disorder patients. In regards to our movement disorder patients, particularly the Parkinson's disease patients, we see patients who have deep brain stimulators, so we help program or help manage that. We do botulinum toxin injections for the patients who need that for their therapy. Wow. So there's so much that you do. Bác sĩ, Dr. Trung, can you tell us in Vietnamese once more time, just a detail, because I don't know I can capture all of that. Văn phòng chúng tôi mới được bắt đầu đó, thì bắt đầu là chỉ có làm về movement disorder và Parkinson thôi. Thì có 2 khởi đầu là từ ở Long Beach và đây, và Fountain Valley. Ở Long Beach thì tôi có một cái facility chuyên môn làm trên súc vật. Thì ngày xưa đó là tôi có một phần thí nghiệm, nhưng sau này hết tiền thành không có làm thí nghiệm trên súc vật nữa. Súc vật chuột nó không có trả tiền mà còn phải nuôi nó nữa. Thế về sau cắt xuống chỉ có làm về coi những bệnh nhân Parkinson và làm những clinical research về Parkinson. Sau đó vì cái số lượng nó thì có anh Nguyễn Nhất Thống, giáo sư Nguyễn Nhất Thống cùng với tôi, chúng tôi là 25 năm cùng nhau, thì anh Thống bây giờ mới mất cách đây độ chừng một tuần. Sau đó vì số lượng lớn lên thì chúng tôi bắt đầu trở thành có nhiều người hơn, thành cover một cái khu vực lớn hơn. Vâng. Vì chúng tôi nhận được bệnh nhân không phải chỉ Orange County mà từ khắp nơi trên thế giới. Vâng. Tại vì mình đặc biệt về cái Parkinson thì rất nhiều người đi xa tới gặp bác sĩ luôn hả? Vâng. Trong những giai đoạn đầu mà tôi mới mở thì bệnh nhân gần như là toàn từ bệnh là ở các nơi khác bay tới, tại vì số lượng ở đây không đủ. Nhưng về sau đó có những người khác có chuyên môn thành những người ở xa đó bớt đi. Riêng bệnh nhân mà chúng tôi bắt đầu đi vào những cái khu vực khác, thành cái clinic có lớn, nó tiếp tục nó lớn lên. So, bên ngoài cái phần mà outside of Parkinson thì cái clinic giúp về bệnh nhân gì nữa bác sĩ? Trong tất cả mọi bệnh của ngành thần kinh, nhưng cái khu vực chính là về Parkinson và movement disorder. Còn những cái kia nó ở vòng ngoài, và chúng tôi tiếp tục nghĩa là tiếp tục lớn lên. Dạ vâng. Và
thì mỗi người join á, vào cái trung tâm này thường là có một cái tài riêng. Thế xong vào làm trong Parkinson nhưng giữ cái tài riêng của mình. Như vậy tôi có thể enrich làm cái trung tâm nó mỗi ngày nó mạnh lên. Và có những cái kiến thức ngoài nó tiếp tục nó lớn lên. Thì Công là người mang đến những cái kinh nghiệm về electrophysiology. Đó là lý do tại sao Công vào cùng với tôi, và đó là cái tài đặc biệt của Công. Tại Julie là làm trong nghề nghiệp là speech pathology, đó là âm ngữ trị liệu. So Julie cũng thấy là hồi xưa cũng có vài cái referral của bác sĩ tới, mà tại mình thấy đó mình chú ý về speech therapy á, là Julie giúp là nhiều là CVA, là mỗi người mà bị tai biến mạch máu não họ cũng đi neurologist, họ thấy bác sĩ theo dõi. Hay chừng nào họ có Parkinson, ALS, về cái khó khăn mà đi hơn hay ăn uống nhanh thức ăn. Cái bệnh mà spasticity đặc biệt là cái gì? Dr. Kong, what is specifically spasticity? Good question. Spasticity technically is a velocity-dependent increased muscle tone. So it is like patients will describe it as like stiffness or difficulty with movement, but it is based on the fact that if you move fast, you're going to notice a stiffness or limitation in movement. In an arm or leg or an affected body part. So that's spasticity. It's due to a disruption in your, typically in your brain or spinal cord or motor nerve that makes the nerve a little bit more hyper-excitable. So it works a little too much, and then that causes this stiffness or catch. So cái triệu chứng mà spasticity bác sĩ đó là cái mình giãn làm sao? Cái bắp thịt nó cứng. Nó cứng hả? Nó cứng là tại vì mình bị một số bệnh như là tai biến mạch máu, thì cái bắp thịt như thấy những người bị stroke xong cái tay họ cứng này họ không giãn ra được. Nó co vô mình kéo ra không được. Vâng. Ok. Đó. Mà cái lúc mà bệnh nhân bị đó thì làm sao mình chữa trị bác sĩ Con? So treatment for that would involve a variety of things. Physical therapy, đi vật lý trị liệu. And then medications such as muscle relaxer, so thuốc mà cho cái cơ nó mềm hay nó giảm hơn. So thuốc riêng, nó cũng có cái máy cho nó bơm cái thuốc vô. So there's pill form medications, and then there's also a device that you can use to pump in medications. Another therapy is botulinum toxin injections. Where you inject that into the muscles themselves, and then that can weaken the muscle and gives you a little bit more flexibility there. So nếu không có dùng thuốc thì thuốc riêng hay thuốc bơm thì mình chích thuốc vô cái cơ cho nó giảm, cho nó dùng người ta move hay dùng cái tay chân bớt hơn. Okay, so a lot of times, so as spasticity treatment, the protocol is more like pharmacological treatment, whether it's like a PO, like by taking medication, or then an injection. It depends. Some people can just need a little physical therapy, and so it depends on the person and how much it affects their life. If it doesn't affect them that much, then maybe just physical therapy. So nếu cái cứng của cái cơ nó nhẹ thì mình chỉ cần đi vật lý trị liệu hay mình không có cần uống thuốc. Nếu nó khó quá, nó cứng quá thì phải cần thuốc. Okay. Well, it's so great to have you here, because for us as therapists, we do the treatment. I treat the symptoms, but I didn't really understand the medicine or the full range of treatment. So you're mentioning that with spasticity, there's 3 approaches. So the least invasive would be physical therapy. Then you can also do oral medication, and then also injection. Dr. Chung, you also mentioned something about botulinum toxin, like the Botox injection, because most of us know that as more cosmetic. But where did that medication come from, and how did that treatment come into the movement disorder community? Parkinson nó làm cái bắp thịt nó cứng lại, thì mình lốc cái arm trên một hướng. Thế bây giờ nếu mà Julie trích cái botulinum toxin thì cái botulinum toxin mục đích của nó là nó đốc cái sợi dây thần kinh vào trong bắp thịt. Vì vậy cái bắp thịt nó không contract nữa, thì nó có một cái là để cái range of motion, tức là cái khu vực cử động của mình nó được có được nhiều hơn.
So cái thuốc là để chữa trị cho nó so the range of motion is increasing. Increasing để mình có thể dùng cái tay mình vào. Nếu mà cái tay như thế này đó thì non-functional, tức là không làm gì được hết đó. Đó. Nhưng mà cái tay thế này thì là bắt đầu có thể làm được. Tối thiểu mình có thể dùng cái tay này để mình ăn. Okay. Và chỉ có loài, bây giờ như nói là chỉ có loài người á mới mở được cái tay này thôi. Đó. Thế còn tất cả loài vật là như thế này hết. Cái này là dominant. Thành khi mình bị bệnh cái gì yếu thì cái mà để mà dominant force á, cái mà dominant tiếng Việt gọi là gì ta? Cái chính hả? Cái chính nó quay xuống này. Thì bây giờ cái tay này không làm được, không ăn uống. Bây giờ nếu mà mình chích thì cái bóp thịt mà nó quay thế này, mở cái tay mình ra như thế này là tối thiểu người ta ăn được, người ta rửa mặt được, người ta làm được những chuyện khác. Cảm ơn bác sĩ đã giải thích rất là chi tiết. Sau phần quảng cáo chúng tôi sẽ tiếp tục nói thêm để cho hiểu tiết về cái Neurological Institute. Cảm ơn quý vị khán giả của Little Saigon TV. Sau phần quảng cáo chúng tôi sẽ tiếp tục nói chuyện với Dr. Daniel Trung and Dr. Khang Trung. Thank you. Chương trình này được bảo trợ bởi Family Joy, tổ ấm y tế của mọi gia đình, 714 898 0765. Hi, welcome back to the OC Health and Education Show on Little Saigon TV. I'm your host, Julie Yip. Today, to continue the conversation about spasmodic dysphonia, spasticities, and Parkinson's disease, we have here Dr. Trung, Dr. Daniel Trung, and Dr. Khang Trung to the show. Julie cảm ơn quý vị khán giả của Little Saigon TV. Hôm nay Julie có thời gian nói chuyện với Dr. Trung, với Dr. Khang về bệnh Parkinson's disease, spasmodic dysphonia, thêm nữa về spasticity. These words are just so many syllables. So, as a speech pathologist, I work with so many patients, and patients that have strokes and Parkinson's disease, ALS, and as you mentioned before the commercial break, a lot of these impact your movement. As a speech pathologist, what we care a lot about is how it impacts a person's ability to communicate, and also more importantly, how it impacts a person's ability to eat and swallow. Because I think a lot of times, when in the Vietnamese community and Vietnamese family that we treat, or that I mean within my family, if my relative can't move, they're worried. But if they can't talk or they can't eat, sometimes they don't know our specialty as far as speech pathology. I want to ask you, when do you recommend speech pathology for some of your patients? And do you feel that a lot of our Vietnamese families are reluctant to access speech therapy as a form of treatment in addition to physical therapy? Well, it really depends on the person. Okay. But the bar I usually tell people is if you can't do something you want to do, then you may want to talk to your doctor. If you can't eat when you want to eat, or your speech is not as good, you may want to talk to your doctor first. It all starts with the family doctor, or your primary doctor. In terms of spasticity, a lot of patients with spasticity would have a history of strokes, multiple sclerosis, an injury to the brain or the spinal cord. So they may already have a neurologist or a specialist, and they can talk to them. In regards to Parkinson's disease, normally people will start off with very mild symptoms. In terms of like tremor, maybe they feel slow, a little rigid, or they don't walk as well. Or if they have a little bit more advanced disease in terms of the speech part, their voice is much softer. What we call hypophonia, where their speech is just lower in volume. And then the first person to see is your family doctor, and then you may be referred to us, either myself, Dr. Trung, or one of us at the Trung Neuroscience Institute, to be evaluated for Parkinson's disease or a movement disorder. And then from there, we'll do our evaluations in regards to speech. If we see that you have a hard time with talking, or a hard time eating, or drooling, things like that, we may refer to a speech therapist. Okay. Well, thank you so much for the detail. Thưa quý vị khán giả của Little Saigon TV, Julie đã có câu hỏi với Dr. Khang là lúc tại Julie làm trong nghề nghiệp là speech language pathologist, làm người âm ngữ trị liệu. Trước nhất là Julie giúp rất nhiều bệnh nhân mà có tai biến mạch máu não, mà spasticity là về cái khó khăn về cái
cái cơ thể của mình nó hơi cứng đó, là một cái specialty của bác sĩ Chân với bác sĩ Khang hôm nay. Julie đặt một câu hỏi là chừng nào bệnh nhân có khó khăn ăn uống hay nói chuyện, bác sĩ có giới thiệu cho bên cái người âm ngữ trị liệu hay không? Bác sĩ cũng nói đó là chừng nào bệnh nhân có khó khăn thì cũng luôn luôn phải trước nhất nói chuyện với bác sĩ của mình. Lúc mình giảng về cái khó khăn của mình chỉ nói chi tiết thêm, bác sĩ có giới thiệu cho neurologist là cái specialist. Cái Trung Neuroscience Institute specialize về đặc biệt về cho Parkinson disease với spasmodic dysphonia, đó là về cái khó khăn về cái âm thanh của mình. I think for me as a speech pathologist, I really do appreciate our neurologist specialists because we treat the symptoms, but oftentimes we don't know how to treat the underlying condition. So as a speech pathologist treat my patient, they have some kind of difficulties with talking, maybe there's a loudness issues or like a control issue, we oftentimes send back to the neurologist and say, can you reevaluate? Or oftentimes we also might say, maybe we think there might be a second stroke. So who do you think would be kind of responsible for seeing that? Because I think a lot of my patients, they don't know that they have a second stroke, for example, or a significant change in their status. Well, it would be their neurologist. So Okay. if you were referred by a neurologist, then you would go back to whoever referred you. If they feel like they have worsening symptoms, it's important that they talk to their doctors, any of their doctors, and to try to figure out what's the cause, and then we may be able to help them. In a person with Parkinson's, if they notice that their volume is lower, so they become more hypophonic, it could be a sign that they're not treated adequately. Okay. Medication, you take the pills, the same amount of medication, but your disease gets worse over time, so you may need more medication or more treatment. And so if you're noticing the voice problems, you're not eating as well or things like that, they should talk to their neurologist. So what you're saying that is oftentimes like these symptoms are so mild in the beginning, families don't see or patients don't see it right away. Yeah. So if it's a gradual decline, you may not notice it, on a day-to-day basis. Okay. And so people may not catch it right away, but over time they may notice certain things like talking on the phone is a little bit harder. People are asking you to repeat yourself. Those are common things that people with hypophonia have to deal with. Okay. Dr. Trung, I know you have so many years of experience. What are the early signs and symptoms that you see your patients coming in with for you to identify that they have Parkinson's disease, for example? Parkinson disease Parkinson disease có rất nhiều triệu chứng. Thường khi mà tôi đi học thì chỉ nghĩ là 4 triệu chứng chính là ngã, đuôn, chậm và cứng. Nhưng mà bây giờ càng ngày khoa học càng hiểu nhiều hơn á, thì cái số triệu chứng nó càng có nhiều hơn, và những triệu chứng nó đến từ trước nữa. Depression, trầm cảm này, rồi anxiety, lo lắng, nó cũng là constipation, cũng là một cái triệu chứng, và nó đến còn đi từ trước nữa, trước khi căn bệnh mà mình nghĩ là Parkinson và nhiều năm. Thế rồi cái gì la hét trong đêm, tất cả nó có những phần đó nữa. Nhưng mà những cái đó khoa học mới biết trong những năm gần đây, và vì ngày xưa mình nhìn cái căn bệnh nó một khúc nhỏ hơn, bây giờ mới biết là nó có cái quá trình dài hơn. Nó thành nó tương đối là complicated, nhưng mà thường đó, tất cả những căn bệnh đó nó đều có một cái quá trình. Và tôi làm cái này gần như là 35 năm, mỗi ngày chừng 20 bệnh nhân đến từ toàn một câu chuyện tôi nói ở ngoài, thì về sau đó, cái khác biệt của những câu chuyện nó một tí này nó giúp cho tôi có thể nghĩ cái bệnh đó là từ đâu đến và nó bắt đầu ở đâu, và bây giờ mình phải làm cái gì. Ví dụ có những người thí dụ họ giả bộ họ đến đó, thì cái quá trình của họ nó không phải đi từ ABCD như thế này, mà mỗi một cái thời gian nó nhảy, mà nó nhảy đến một cách rất nhanh. Cô này nói láo. Hoặc là họ đến cái triệu chứng nó đến cùng một lúc trên người. Thì cái bệnh nào mà nó có thể tất cả đến cùng một lúc trên người, cả tay cả chân tất cả một lúc, thì cái đó phải là từ một cái chất gì mình uống vào trong người, nó tan vào trong máu đi tất cả các nơi một lúc, thì lúc đó mình mới có triệu chứng đó. Hoặc là
từ những cái suy đoán đó mình có thể biết được. Tại bác sĩ có rất nhiều bệnh nhân với rất nhiều kinh nghiệm á, thì bác sĩ là more, you're able to do more the differential diagnosis. So giống như Julie làm trong nghề nghiệp của speech therapy, I treat the symptom. So, but I can't tell you what the different movement disorders are, and I don't know all the stories behind it, all the symptoms. So I think that, the more experience you have, especially over 35 years experience with Parkinson, that when a patient comes, your treatment protocol or how you approach the patient is a lot more methodic and more systematic and more targeted. So how do you, Dr. Kong, start a course of treatment? Because there's so many ways to treat it, but how do you see a change in courses from the beginning of Parkinson's disease and as it progressed later on? Yeah, so in the beginning, Parkinson's disease is due to a decrease in dopamine, loss of dopaminergic neurons. Can you explain that a little bit for our audience? So there's a part of your brain that is focused, that it produces dopamine. So we call these dopaminergic neurons. And in that, in Parkinson's start to die off. And so once your dopamine activity levels start to drop, then you start to notice symptoms. The most common thing that people are, when they come to us, and they think they have Parkinson's or they're afraid for Parkinson's, is the tremor, because that's the thing you notice the most. Because your hand shakes, you can see that. But people do have a variety of other symptoms: stiffness, rigidity, slow, the sleep behavior disorders that some people have, where they may act out their nightmare dreams and things like that. But when they come and see us, one of the things we do is we evaluate them to see if they have a Parkinsonian disease, and then we may try them on medication and see if they improve or not. Well, definitely after a commercial break, we'll learn a lot more about Parkinson's disease and all the different ways that the Institute can help. Julie, cảm ơn quý vị khán giả. Cô Little Saigon TV sau vòng quảng cáo, chúng tôi sẽ tiếp tục nói chuyện với Dr. Trung and Dr. Kong. Cảm ơn quý vị khán giả. Cô Little Saigon TV. Chương trình này được bảo trợ bởi Family Joy, tổ ấm y tế của mọi gia đình, 714 898 0765. Hi, welcome back to the OC Health and Education Show on Little Saigon TV. I'm your host, Julie Yip. We're going to continue our conversation to learn about Parkinson's disease and spasticity with Dr. Trung and Dr. Kong. Julie cảm ơn quý vị khán giả của Little Saigon TV trong chương trình Kiến thức, y khoa, gia đình và xã hội. Hôm nay Julie sẽ tiếp tục nói chuyện với Dr. Trung, với Dr. Kong về triệu chứng Parkinson, về thiếu thiêm, về spasticity. Well, today we have a great opportunity to learn so much detail about these diseases and some of these symptomologies. I want to know from you, doctor, is that, I know that your center is so specialized, and that there's people all over the world want to have access to coming to your center. How does a family approach the clinic or learn to get services through there? Well, if you have concerns for a neurological disease, Parkinson's, you feel like you have spasticity, and you don't know the cause, the first person to talk to is your family doctor. And then they can maybe be able to refer you to see a neurologist. It doesn't have to be us. But they can refer you to see a neurologist, and then you can see that neurologist and take that from there. In our office, if you are interested in coming to our office, you can always contact our staff and then inquire whether or not you can make an appointment. I don't deal with insurances, so I can't tell you what insurance we take, but the first process is to talk to your family doctor, who may be more familiar with that. Because if your insurance requires it, you may need a referral, and that's how you get to see a neurologist. And then you see the neurologist, and then they will evaluate you. Okay, so right now, so you're just deferring it to the first primary care physician first, so they can oversee the patient's needs. Yes, so because sometimes you don't need to see a neurologist just yet, depending on what you have. And then also they can be the ones that can start treatment on some neurological conditions, and then take it from there, because you don't want to wait either. Our wait list is many months, and so sometimes it's hard to get in to see a neurologist, and so the family doctor or the primary care provider
would be your first step. And also, that will help you figure out where you may need to go exactly. Okay, thank you so much. Thưa quý vị, nếu quý vị có triệu chứng về mình lo lắng về Parkinson disease, sao mình có cơ thể của mình nó cứng, mình khó khăn á, thì trước nhất bác sĩ nói đó là mình phải đi bác sĩ primary care của mình, là bác sĩ chính của mình trước. Bác sĩ chính của mình có thể tra thuốc cho mình, chữa trị về cái symptoms sớm. Mà chừng nào mình thấy cũng có cái khó khăn thêm thì bác sĩ sẽ chứng nhận coi mình có cần đi neurologist. Chừng nào quý vị cần liên lạc bác sĩ đây, bác sĩ cũng nói là tại trung tâm là cái specialist về Parkinson có thể phải chờ cũng mấy tháng mới được lấy cái hẹn, mà không phải là không có được vô, mà điều hôm nay mục đích của mình á là để cho giảng cho khán giả của Little Saigon TV để cho họ hiểu về Parkinson disease, về cái triệu chứng, về cái mình cũng hiểu là nhiều cái phương pháp để cho giúp bệnh nhân. Dr. Trung, is there anything that we need to talk about as far as Parkinson's disease that we probably missed a little bit in our earlier conversation? Well, Parkinson's disease is so complicated. There are so many symptoms that people don't put it together. And we actually have a bird view, có một cái nhìn từ trên khái quát để mà có thể hiểu những cái đó nó dính vào với nhau ra sao. Thế thì sau khi nếu mà không giải quyết được thì chúng tôi sẵn sàng chúng tôi khám những bệnh nhân đó. Nhưng cái trung tâm của chúng tôi thì phần đông biết nhiều qua những chương trình nghiên cứu mà chúng tôi đã làm. Thì ngày xưa chúng tôi nghiên cứu trên súc vật, thế xong từ trên trên con chuột, xong rồi ứng dụng nó trên người. Bây giờ thì những cái ngoài ra còn những chương trình nghiên cứu trên người, thì the main person ở đây là người chính là bác sĩ Công Trương, nghĩa là một nhân tài trẻ. Nếu mà quý vị có những cái gì đặc biệt đó, những cái triệu chứng đặc biệt không giải quyết được thì tôi sẵn sàng giúp. Nhưng mà cái thời gian mà tôi có đó thì hiện tại ngắn đi vì tôi có nhiều công việc khác phải làm. Như là trung tâm tôi là có thể là trung tâm độc nhất của người Việt mà là chủ biên của một tờ báo y khoa. Cảm ơn bác sĩ rất nhiều. You know, I just learned so much that, you know, I thought the Movement Disorder Center was just a clinic that treats patient, but what I'm learning today, it's also a research facility. Dr. Trung was mentioning that you lead part of that research with I guess he said like not the rat part, but now you're doing with the human subjects. So can you tell us a little bit about what research is? Because, you know, when we have a family member who has Parkinson, and if a doctor says, oh, would you like to be part of a study, we often are kind of afraid to join because we said, is this experimental? Is it going to affect us? Is it going to hurt us? So what do you say to some of the family members who are reluctant to join a study, for example? So when somebody has a disease and there's a clinical trial, and and you're asked if you want to participate, it's a completely voluntary process. So the person has to choose to come and join us, and then so the process starts off with, they might have heard about it through their doctor, might have found out about it online, and then they ask us questions about that. They can contact our office if they are interested in any of the research studies that we are doing, or in the areas that we're doing, and then we will give them information. And so we give them a lot of information, and we make sure that they are aware of everything that's going on, and then they make that decision. We will talk to them. They'll meet us, and then we'll talk to them, and then if they agree to a study, then we would go forward. And this applies to most studies, in that the first part is just to be made informed and made aware of the study. They are all technically experiments, and so there's always a concern about the unknown. But that's why you would need to talk to the person in charge, such as myself, and we would walk you through it. We would talk about what's to be expected in a clinical trial, or that specific clinical trial, and also what concerns or adverse events or risks are involved. And then we would answer any questions you would have. It's completely voluntary. Well, thank you so much, Doctor. Let me join something. Khi mà vào trong chương nghiên cứu á, chúng tôi nghiên cứu những cái gì mà mọi người đã biết hết rồi.
you go into để tìm những cái gì mới lạ, thì những cái gì mới lạ, những cái mà hiện tại chưa giải quyết được. Thành nếu mà vào trong đó, tức là những cái gì mình chưa được giải quyết, thế bây giờ chúng tôi hoặc là không giải quyết được, hoặc là tôi tìm cách tôi giải quyết cho những cái mới. Chứ còn những cái gì đã biết rồi đó và chữa được rồi đó, không thời giờ mình không phí thời giờ vào những chuyện đó, mình vào những cái vấn đề mà hiện tại chưa giải quyết được hoặc là không biết để mà làm được. Ví dụ có những bệnh, có những triệu chứng hiện tại chưa chữa được, hay không chữa được, hay không có thuốc chữa, thì chúng tôi ở trong những chương trình những cái gì mà chưa chữa được rồi. Còn những gì đã chữa được thôi, đâu có ai. Rồi cái trung tâm của bác sĩ là chú ý về cái gì mà mình cần chưa chữa được, thì mình làm cái phương pháp mới. Và có khi có những thí dụ như thế này, những người bệnh nhân chữa bệnh Parkinson một thời gian đó, thì bệnh nhân rối loạn vận động, cho thuốc đủ đó, thì rối loạn này, gia đình thì khó khăn những cái đó, khó chịu cái đó, nhưng người bệnh nhân thì rất thích cái đó, vì như vậy múa may một chút nhưng anh ta đi đứng được, người ta tự do được. Nhớ? Thế bây giờ này, thuốc chữa mấy cái đó thì đâu mà có, không có. Thế chúng tôi thì thí dụ bây giờ một cái thuốc để chữa cái đó là amantadine chẳng hạn, thì đó là thuốc chữa cảm cúm. Thế vô tình một người bệnh nhân bảo rằng là hỏi tôi bị cúm, tôi uống cái thuốc này bây giờ tôi không bị lắc nữa. Từ đó mình nghĩ là biết là cái này là cái có thể dùng được. Và cái nhà nghiên cứu mà mình join cái này là cũng không phải là cái sở phép không, mà cũng có nhiều cái quyền lợi. Mình vào cái đó và thí dụ bây giờ những cái thuốc mà chữa Parkinson như là Miapex, bây giờ nhớ là off the label cái đó, thì cách đây 30 năm tôi là những người nghiên cứu cái đó. Cái center của tôi là center có nhiều bệnh nhân nhất về cái đó, lúc mà không có thuốc thì phải chữa cái đó cả. Cách đây 35 năm. Julie cảm ơn bác sĩ Dr. Trung and Dr. Kong, Dr. Trung đã tới hôm nay. Julie hiểu biết về hiểu nhiều về Parkinson, về cái triệu chứng để giúp cho bệnh nhân được. Julie thấy đó là bữa nay là mình có thời gian học hiểu để cho khuyến khích cho bệnh nhân, mà không phải là tới cái trung tâm đây không, mà mình phải hiểu về cái bệnh đây và làm sao mình được join cái research study. Julie cảm ơn bác sĩ rất nhiều đã dành thời gian tới hôm nay. Thank you so much to the viewer of Little Saigon TV for joining us today. We had a great opportunity to learn about Parkinson's disease, the different treatment approaches, but also learning that the Trung Neuroscience Institute is a clinic, but also a research center, finding new ways and discoveries of the conditions that has not been treated yet. So we're so excited to introduce to you today the programs, and hopefully we have more opportunities to talk to the community. Julie cảm ơn quý vị khán giả của Little Saigon TV đã theo dõi chương trình kiến thức y khoa gia đình và xã hội. Julie hẹn gặp lại tuần tới. Cảm ơn quý vị khán giả.